Lại một hành trình hàng trăm cây số để đi câu cá suối. Địa điểm bọn em hôm nay đi sẽ là một con suối nằm sâu trong rừng già thuộc của tỉnh miền núi phía đông bắc. Đấy, sau khi hành trình ngồi ế cả mông anh em ạ, cuối cùng đến một con suối rất là đẹp luôn anh em nhé. Hy vọng là sẽ có cá ở đây. Ra đồ đấy. Sau khi đi theo con suối khá là sâu vào bên trong rừng, bọn em đã đến một cái điểm câu đẹp này anh em này. Cherry. Trước là hồ bên kia kìa. Hồ bên kia lém à. Rồi, dính hàng rồi, dính rồi anh Quỳnh ơi. Ôi, bóng rồi. Ui, con to thế. Hôm nay lại một chuyến xe không rồi.